Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh bông lan nướng chảo nè. Làm siêu đơn giản luôn, bánh thì bông mềm xốp và nó thơm ngon lắm, không có cần dùng đến lò nướng, không bị khô. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn ha. Đầu tiên là mình dùng một chén bột mì đa dụng hiệu số 8, 150g. Bên đây là 150g đường là nửa chén đó. Cùng với 100ml sữa tươi, thì các bạn dùng có đường hay không đường đều được. 5 cái trứng gà lớn ha, cân luôn cái phần vỏ trứng là khoảng 250g. Còn này là một miếng chanh, thêm chút xíu muối, vani cho thơm bánh, 100g dầu ăn. Rồi sẽ đập cái phần trứng này ra, mình tách lòng nha, chia cái lòng trắng riêng còn lòng đỏ riêng. Và nhớ khi mà tách lòng á, cái trứng các bạn không có bị ướt, mình phải lau cho nó khô nếu mà để tủ lạnh. Còn để ở bên ngoài á, thì là đừng có rửa ha. Tách lòng á, mà có nước á, vô cái lòng trắng thì chút các bạn đánh nó sẽ không có bông đâu, nó lâu bông dữ lắm. Tách cho nó kỹ kỹ, cái lòng đỏ nó không có được rớt qua bên lòng trắng. Tách mình để khéo qua bên vậy nè. Rồi cái lòng đỏ mình sẽ cho muối vô, rồi vani vô luôn để mình trộn. Thêm 100ml sữa tươi và 100g dầu ăn. Liều lượng cho cái bánh này các bạn phải làm chính xác thì nó mới là thành công. Và một chút nữa mình đánh trứng á, thì mình chia sẻ cái cách mà để trộn cho bánh nó không có bị chai xẹp. Lòng đỏ thì cứ trộn bình thường thôi, cho nó tan đều là được không có cần phải kỹ quá. Mình trộn trước vậy nè, để qua bên, để khi mà đánh bông trứng xong á là mình trộn nó sẽ bị xẹp á. Rồi bây giờ sẽ cho bột vô ha, một chén bột mì loại số 8, thấp đạm để cho cái bánh nó mềm xốp. Các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được, thì có thể là mình dùng 130g bột mì đa dụng cùng với một muỗng canh bột bắp, trộn đều vô để nó ra một chén cũng được luôn. Mình trộn từ từ vậy nè, để cho phần bột nó dễ tan, chứ đừng có cho hết một lần thì nó khó tan, nó lợn cợn. Rồi trộn xong thì phần bột nó sẽ hơi sệt vậy nè, nó sệt sệt và nó tan đều hết thì các bạn mới để qua bên nha, chứ còn mà nó chưa có tan á, là chút nữa mình trộn vô khó lắm. Quay qua lòng trắng thì mình cho vào đây một miếng chanh, rồi mình đánh số 1 ha, để cho cái phần chanh nó trứng nó quyện đều một cái đi. Rồi các bạn hãy cho tiếp cái phần đường vô sau. Lúc này nó lên bọt rồi mình sẽ cho đường vô, chia nhỏ cái phần đường cho vô từ từ, vẫn đánh là số 1. Tại vì các bạn chưa có tan đường mà mình để số cao quá là nó sẽ bị văng tùm lum á, nên là chia nhỏ đường ra để số 1. Sau khi mà đường nó tan ra hết thì mình hãy cho lên tốc độ cao nhất. Lúc này thì mình tăng lên cao nhất luôn. Đánh cái này khoảng chừng 7 đến 8 phút nha, để cho nó mịn, nó bông. Đánh vậy nè. Trộn xong hết cái phần lòng đỏ thì các bạn chỉ cần việc mình đánh lòng trắng. Đánh càng bông thì bánh của mình nó nở nhiều. Đánh đến khi nào mà các bạn dở lên mình thấy nó có cái chớp nhọn và nó cứng á, nó không có bị mềm á thì mới được. Còn mà nó chưa kịp á, mà các bạn trộn á là nó dễ xẹp lắm. Đây mình thấy có chớp nhưng mà nó chưa cứng nè. Ở bên dưới nó vẫn còn chảy. Đánh tiếp chút xíu nữa nha, để khi mà dở lên nó cái chớp nó nhọn và nó cứng. Đó, bên dưới nó vẫn có chớp luôn, nó không chảy thì mới được. Rồi bây giờ các bạn sẽ múc một phần lòng trắng, mình cho qua bên cái bột đỏ. Mình trộn trước vậy nha, để cho cái phần bột trứng đỏ nó quyện đều. Bước này thì cứ trộn bình thường, một chút nữa mình cho 2 phần vô thì mới trộn kỹ. Đó, nó quyện đều rồi nè, cái kem trứng nó quyện đều với cái phần bột. Nó sẽ hơi lỏng lỏng. Múc qua, các bạn trộn thêm một lần nữa ha. Mình trộn từ từ vậy nè, nó mới quyện đều. Và cái kem này nó không có bị xẹp. Tại công thức này mình không có dùng bột nở. Rồi sẽ gót cái hỗn hợp bột trứng đỏ qua bên kem luôn. Cái kem trứng thì mình đánh càng bông, càng nặng tay thì bánh nó không có xẹp. Cho hết qua.
Rồi lúc này các bạn quét từ ở bên dưới lên nha, đừng có trộn bằng cái phới nữa là nó bị chai bánh á. Quét từ bên dưới nè, mình quét xung quanh, mình úp nó lên cho nó hơi kỹ kỹ một chút, nhanh tay, đừng có lâu quá nó cũng dễ bị xẹp bánh. Bánh bông lan thì làm không khó, nhưng mà quan trọng cái bước mình trộn. Mình cho lên trên cái chảo một ít bơ ha, quét cái chảo làm nóng trước. Rồi các bạn sẽ gót cái phần bột vô, gót cao cao quá cho nó bể những cái bong bóng nhỏ nhỏ thì bánh nó mới mịn. Bánh bông lan nướng chảo hay là nướng nồi cơm điện thì các bạn cũng làm giống vậy nha, cũng quét sơn lớp bơ vô trong nồi. Nướng chảo thì để mức lửa thấp, mình nướng 20 phút là nó chín. Cũng tùy theo các bạn chỉnh lửa nữa, và nhớ là mình xay cái chảo nha, mình xay vòng vòng á để cho nó chín xung quanh cái đáy chảo, đừng có để yên một chỗ, nó sẽ bị khét mà xung quanh thì nó không chín. Ở bên trên nó vẫn còn hơi ướt ướt nè, ở bên dưới thì nó đã vàng rồi. Chảo lớn á, thì nướng nó dễ hơn chảo nhỏ, nó nóng tỏ ra nhiều. Còn các bạn nướng chảo nhỏ thì mình nướng ít bánh thôi, đừng có nướng nhiều quá ha. Bây giờ mình sẽ úp lại, mình nướng thêm một mặt nữa để cho nó chín đều và nó vàng thơm. Hai mặt bánh thì nó mới ngon. Ở bên dưới nó hơi vàng quá nè, cũng đậy nắp lại cho nó có hơi thì bánh nó mới chín kỹ được. Cái mặt này á, thì các bạn nướng khoảng 10 phút nữa là nó chín rồi. Đây, bánh bông lan đã nướng xong, hai mặt bánh vàng thơm phức. Đó, ngon quá chừng nè. Nướng nó hơi vàng vậy á, thì nó thơm. Còn các bạn nướng trắng quá thì sợ bên trong nó không có chín kỹ á, tại cái chảo mình chỉ nướng được có một mặt thôi à. Ổ bánh nó lớn nè, nó nở phình ra luôn á, nhẹ tay lắm, nó xốp á, xung quanh á thì nó giòn giòn, ở chính giữa thì nó mềm xốp. Sẽ cắt ra ha, ở bên trong nó còn nóng nóng á, cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Còn nếu mà nướng lò thì các bạn cho vào khuôn mình nướng 180 độ khoảng 40 phút thì bánh nó mới chín. Đây, bẻ ra cho các bạn xem nè. Trên hồi nãy mình úp ngược nó xuống cho nên là cái bánh ở bên trên nó hơi xẹp xẹp một chút á. Ở bên trong thì nó vẫn nở đều nè, xốp và mềm lắm, nó đàn hồi và nó ngon, thơm phức à. Bánh thơm là bánh thành công, còn bánh chay các bạn nướng ra nó sẽ bị tanh trứng, là bánh không thành công. Ở bên trong xốp mềm ngon, thơm phức cái mùi sữa tươi luôn á, thơm cái mùi nướng của bơ nữa. Bánh này thì mình ăn 2 ngày vẫn ngon luôn ha, nó không có hư đâu, cứ để bên ngoài bình thường, ăn không trong ngày không hết thì qua ngày hôm sau mình ăn vẫn thơm. Bánh làm bằng chảo mà cũng ngon y như các bạn nướng lò nướng vậy đó. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.